Tất cả chúng ta đều biết nó diễn ra như thế nào. Một ngày chúng ta được sinh ra, một ngày chúng ta chết đi. Mọi chuyện xảy ra ở giữa chúng ta biết và hiểu, nhưng mọi chuyện xảy ra trước và sẽ xảy ra sau đó, chúng ta không biết gì cả. Kết quả là, thật khó để nói chính xác ý nghĩa hay tầm quan trọng của việc chúng ta có mặt ở đây là gì. Nếu chúng ta không thể biết mình đến từ đâu và từ đâu đến thì làm sao chúng ta có thể biết tại sao mình lại ở đây? Tương tự như vậy, nếu chúng ta không biết mình sẽ đi đâu hoặc sẽ trở thành người như thế nào, thì làm sao chúng ta có thể biết liệu bất kỳ hành động hiện tại nào của chúng ta có ý nghĩa gì không? Chính sự không chắc chắn về cả quá khứ và tương lai chung của chúng ta đã cho phép đặt ra câu hỏi ý nghĩa của cuộc sống là gì? Gây tai họa cho nhân loại kể từ khi chúng ta có tri giác. Chúng ta chưa bao giờ có thể trả lời câu hỏi này một cách khách quan với tư cách là một loài, tuy nhiên, rất nhiều người trong chúng ta đã tìm thấy sự an ủi trong nhiều hệ tư tưởng khác nhau để ít nhất cũng có thể xoa dịu được nỗi lo lắng mà nó gây ra. Trong nhiều tôn giáo khác nhau, một vị thần đã tạo ra toàn bộ vũ trụ, đặt tất cả chúng ta vào đó và bất cứ điều gì chúng ta làm trên trái đất này sẽ được dùng để xác định thời điểm và cách thức chúng ta trải qua cõi vĩnh hằng sau đó. Đối với một số người khác, ý nghĩa của cuộc sống là tình yêu mà chúng ta chia sẻ với bạn bè, gia đình và những người thân yêu của mình. Một số người khác tin rằng sự tồn tại của chính sự sống là điều khiến nó đáng sống. Nhưng đối với những người theo chủ nghĩa hư vô, cuộc sống là vô nghĩa. Mọi hành động, đau khổ, cảm xúc dù tốt hay xấu đều hoàn toàn vô nghĩa và vô nghĩa. Đây là chủ nghĩa hư vô, niềm tin vào không có gì. Ở một thời điểm nào đó trong cuộc đời, nhiều người trong chúng ta chắc hẳn đã phải đối mặt với những suy nghĩ hư vô. Chúng ta bị ảnh hưởng bởi cảm giác vô mục đích mạnh mẽ, giống như cuộc sống của chúng ta không có ý nghĩa và chúng ta không có giá trị nội tại. Thông thường, điều này xảy ra khi chúng ta bắt đầu đặt câu hỏi về niềm tin cũ của mình nhưng cũng xảy ra ngay trước khi chúng ta có những niềm tin mới để giữ vững. Đó là giai đoạn mà bạn lớn lên ngoài niềm tin của cha mẹ, học hỏi những điều mới, có được trải nghiệm mới và hình thành quan điểm của riêng bạn về thế giới. Và thông thường, tất cả những suy nghĩ này đều bắt đầu bằng một câu hỏi đơn giản, tại sao? Why một từ đơn âm tiết gồm 3 chữ cái có khả năng làm cho bất cứ thứ gì và mọi thứ tưởng chừng như nền tảng của bạn bắt đầu trở nên trơn trượt. Giống như các lún kéo bạn vào nỗi đau khổ mà có thể, chỉ có thể thôi, cả cuộc đời bạn không như bạn nghĩ. Hãy tạm dừng và dành chút thời gian để suy nghĩ về các giá trị cốt lõi của bạn và đặt câu hỏi, tại sao? Tại sao bạn lại tin vào những điều đó? Họ đến từ đâu vậy? Họ đến từ ai? Hãy tiếp tục hỏi và cuối cùng, bạn sẽ đi đến điểm không còn câu trả lời nữa, bạn sẽ không đạt được gì cả. Tất cả các tôn giáo trên thế giới, tất cả những khám phá khoa học của chúng ta, nhưng câu hỏi tại sao vẫn là câu hỏi mà chúng ta vẫn không thể trả lời. Và đối với người theo chủ nghĩa hư vô, chính tại thời điểm này họ đi đến kết luận rằng không có lý do tại sao. Không có câu trả lời, đơn giản là không có gì. Như Alan Watts đã từng viết, cuộc đời không gì khác hơn là một chuyến đi từ phòng hộ sinh đến lò hỏa táng. Thực sự ngay từ cái tên, thuật ngữ chủ nghĩa hư vô xuất phát từ từ nil trong tiếng Latin có nghĩa là không có gì và chủ nghĩa có nghĩa là hệ tư tưởng. Đó là hệ tư tưởng về hư không, nhưng điều đó không thực sự giúp chúng ta hiểu nó một cách trọn vẹn. Thông thường, mọi người nhầm lẫn chủ nghĩa hư vô với chủ nghĩa bi quan, nhưng chúng rất khác nhau. Những người bi quan tin vào kết quả tồi tệ nhất. Họ có cái nhìn lạc hậu về thế giới và có xu hướng tập trung vào những mặt tiêu cực trong cuộc sống, bởi họ tin rằng, cuối cùng, cái ác sẽ luôn chiến thắng cái thiện. Và đây chính là điều khiến họ trở nên khác biệt. Những người bi quan tin rằng trên thế giới có những điều tốt đẹp, nhưng họ không nghĩ con người có khả năng làm được điều đó, ít nhất là trong toàn bộ thế giới. Mặt khác, những người theo chủ nghĩa hư vô không tin vào bất cứ điều gì. Họ không tin rằng có cái ác trên thế giới, họ cũng không tin rằng có cái thiện trên thế giới. Trong suy nghĩ của người theo chủ nghĩa hư vô, thế giới đơn giản tồn tại và con người tạo ra đạo đức, từ đó tạo ra thiện và ác. Hãy lấy phép ẩn dụ chiếc cốc thủy tinh làm ví dụ. Những người lạc quan nói rằng bạn nên thấy cái ly đầy một nửa, trong khi những người bi quan nói rằng chúng ta nên thấy cái ly vơi một nửa. Những người theo chủ nghĩa hư vô thì sao?
Người ta nói hãy vứt cả cái cốc đi. Vì nó đầy hay rỗng thì có quan trọng gì? Đầy đủ, trống rỗng, tốt, xấu, tất cả đều không liên quan, dù sao thì chúng ta cũng sẽ chết. Chủ nghĩa hư vô cũng thường được so sánh với một số triết lý khác như sự hoài nghi và thờ ơ, nhưng một lần nữa, tất cả chúng đều rất khác nhau và việc phân loại chính xác suy nghĩ của bạn vào những nhóm này có thể khó hơn bạn nghĩ. Những người hoài nghi tin rằng con người luôn bị thúc đẩy bởi lợi ích cá nhân. Họ không tin rằng bất kỳ ai cũng có thể có động cơ tốt về bản chất. Họ không có niềm tin vào loài người và tin rằng tất cả chúng ta đều hoàn toàn ích kỷ, chỉ chiến đấu vì lợi ích của mình. Tuy nhiên, quan điểm cho rằng con người không tốt có nghĩa là trong tâm trí của những người hay hoài nghi. Điều tốt vẫn tồn tại ở đâu đó, chỉ là không có ở con người. Trong tâm trí của người theo chủ nghĩa hư vô, không có gì tồn tại ngoài kia, không có thiện hay ác. Họ không coi con người là xấu xa, họ cũng không coi họ là người tốt, bởi vì họ không tin những thứ đó tồn tại. Chúng chỉ đơn giản là những đặc điểm mà chúng ta đã áp dụng cho mọi thứ. Những người thờ ơ không quan tâm. Họ có thể tin rằng cuộc sống có ý nghĩa nhưng đơn giản là họ không quan tâm đến điều đó. Mặt khác, chủ nghĩa hư vô là ý tưởng cho rằng không có mục đích hay mục đích lớn lao nào. Không có gì để tin vào, và do đó, không có ý nghĩa. Điều này gợi nhớ đến nghịch lý của chủ nghĩa hư vô. Nếu bạn không tin vào điều gì, thì điều đó sẽ trở thành điều mà bạn tin tưởng. Nhưng vì bây giờ bạn tin vào điều gì đó nên không có chủ nghĩa hư vô, bởi vì chủ nghĩa hư vô là niềm tin rằng không có gì cả. Chủ nghĩa hư vô khá khác biệt với các ý tưởng triết học khác bởi vì nó là một phát minh văn học đầu tiên trước khi nó trở thành triết học. Kết quả là nó không được xác định rõ ràng như nhiều triết lý khác đang tồn tại. Nhiều người giải thích nó theo nhiều cách khác nhau, nhưng cuối cùng những định nghĩa khác nhau này được phân loại, hình thành nên nhiều loại chủ nghĩa hư vô khác nhau. Chủ nghĩa hư vô chính trị. Những người theo chủ nghĩa hư vô chính trị tin rằng để nhân loại tiến lên như một giống loài, mọi trật tự chính trị, xã hội và tôn giáo phải bị phá hủy. Sau đó là chủ nghĩa hư vô đạo đức. Nó bác bỏ ý tưởng về các giá trị đạo đức hay luân lý tuyệt đối. Với kiểu chủ nghĩa hư vô này, tốt hay xấu chỉ do xã hội xác định và do đó, điều đó không nên tuân theo nếu chúng ta với tư cách là một loài sẽ đạt được tự do cá nhân tuyệt đối. Chúng ta có thể làm bất cứ điều gì chúng ta muốn. Và sau đó chúng ta có chủ nghĩa hư vô hiện sinh. Đó là sự hiểu biết rằng cuộc sống không có giá trị hay ý nghĩa. Đó là loại chủ nghĩa hư vô phổ biến nhất và là loại chủ nghĩa hư vô mà chúng ta đã nói đến trong hầu hết video này. Đối với những người theo chủ nghĩa hư vô, sự tồn tại của những thứ như nhà nước, các tổ chức tôn giáo và thậm chí cả đạo đức cộng đồng là sự vi phạm quyền tự do cá nhân của chúng ta. Nếu chúng ta không thể hoàn toàn làm được bất cứ điều gì mình muốn thì chúng ta có thực sự tự do không? Hay chúng ta chỉ đơn giản tự trói buộc mình bằng một loại dây chuyền tinh thần vô hình nào đó vì những lý do mà chúng ta không thể giải thích được? Một đêm nọ, tôi đang lướt internet và bắt gặp câu hỏi, nếu bạn có cơ hội cứu thú cưng của mình hoặc một người lạ, bạn sẽ cứu ai? Một số lượng lớn người nói rằng thú cưng của họ, khá rõ ràng. Khi đối mặt với một người bình luận, họ chỉ đơn giản đặt câu hỏi, tại sao bạn nghĩ mạng sống con người lại có giá trị hơn mạng sống của động vật? Và không ai có câu trả lời. Tất nhiên mọi người đã cố gắng nói vòng vo, nhưng câu hỏi tại sao không bao giờ được trả lời, và đó chính là quan điểm của người theo chủ nghĩa hư vô. Nếu chúng ta không thể trả lời tại sao chúng ta lại tự ràng buộc mình bằng những quy tắc này, thì tại sao chúng ta lại chọn làm điều đó? Chà, có thể là do nỗi kinh hoàng hiện hữu và nỗi đau khổ về mặt cảm xúc khi đồng ý với sự thật rằng cuộc sống là vô nghĩa. Hãy suy nghĩ một chút, nếu cuộc sống thực sự vô nghĩa và mọi thứ chúng ta đang làm đều không có giá trị, thì tất cả những kỳ công của khoa học, những điều kỳ diệu của công nghệ, những thứ như thám hiểm không gian và các phong trào nhân quyền, hãy nhìn xem chúng ta đã tiến được bao xa. Hãy đến, và sau đó nghĩ về thực tế rằng tất cả có thể chỉ là sự lãng phí,
Một sự lãng phí thời gian mà không gây ra hậu quả gì trong kế hoạch lớn của mọi việc. Biết rằng tất cả những điều chúng ta trải qua, những thăng trầm chúng ta trải qua, rằng cuối cùng, tất cả chẳng là gì cả. Chúng ta không bắt buộc phải hiểu sự hỗn loạn của thực tế, chỉ để cười nhạo nó. Friedrich Nietzsche là một triết gia kỳ lạ vì ông đồng thời lập luận ủng hộ và chống lại chủ nghĩa hư vô. Lập luận, ông giải thích rằng không có cấu trúc hay trật tự khách quan nào trong thế giới của chúng ta ngoại trừ cái mà chúng ta tạo ra cho chính mình. Ông từng nói, mọi niềm tin, mọi sự coi điều gì là đúng đều nhất thiết là sai, bởi vì đơn giản là không có thế giới chân thực. Ông tin rằng chủ nghĩa hư vô sẽ phơi bày tất cả niềm tin và sự thật của nhân loại chẳng khác gì một triệu chứng của một thần thoại phương Tây khiếm khuyết. Như ông đã nói một cách nổi tiếng, Chúa đã chết. Ông ấy không nói về vị thần thực sự của các tôn giáo, ông ấy đang nói một cách ẩn dụ về quyền lực mà các dòng tu tôn giáo nắm giữ vào thời điểm đó, và cách mọi người bắt đầu vạch ra con đường riêng của mình, tìm ra ý nghĩa cuộc sống của riêng mình, phủ nhận những gì là hiện trạng vào thời điểm đó. Nhưng sau đó, Friedrich lại lập luận chống lại chủ nghĩa hư vô khi nói rằng trong những thế kỷ tới, sự xuất hiện của chủ nghĩa hư vô sẽ đẩy nền văn minh đến một thảm họa chực chờ bùng nổ. Một dòng sông đã đến hồi kết. Và nếu nhìn vào những nền văn minh tàn phá nhất trong lịch sử loài người, chúng ta có thể thấy rõ điều này là đúng. Những truyền thống văn hóa, tín ngưỡng, thể chế tôn giáo lâu đời và thậm chí cả hệ thống tài chính đều bị phá vỡ và sự hư vô bắt đầu len lỏi vào. Hãy nghĩ mà xem, nếu không có gì quan trọng và chúng ta chỉ là sự kết hợp ngẫu nhiên của những nguyên tử nhất thời, thì làm sao chúng ta có thể thực sự nói ra những điều đáng khinh bỉ đó như chế độ nô lệ, chủ nghĩa phân biệt chủng tộc và chiến tranh hạt nhân có xấu không? Làm sao chúng ta có thể gọi Adolf Hitler một cách khách quan là một trong những con người tồi tệ nhất từng sống vì cố gắng xóa sổ toàn bộ nền văn hóa? Ở mức độ cơ bản, hầu hết chúng ta đều hiểu rằng tất cả những điều này thực sự khủng khiếp, nhưng điều nguy hiểm là vì chúng ta không thể giải thích lý do tại sao chúng ta cảm thấy như vậy một cách hợp lý nên chúng ta không bao giờ có thể thuyết phục người khác đi theo con đường tương tự. Và đó chính xác là điều mà Friedrich lo sợ. Thực ra rất nhiều người vẫn trách ông về thời Đức Quốc xã, bởi vì dù nhìn thấy tất cả những nguy hiểm này nhưng ông vẫn tiếp tục rao giảng chủ nghĩa hư vô. Ông tin rằng nếu chúng ta có thể vượt qua sự sụp đổ của nền văn minh mà chủ nghĩa hư vô cuối cùng sẽ gây ra, thì chúng ta có thể tạo ra một hướng hành động mới cho nhân loại. Ông tin rằng để tiến lên phía trước với tư cách là một giống loài, chúng ta phải tạo ra một nền đạo đức mới, một nền đạo đức xóa bỏ định kiến về những gì đã tồn tại trước đó. Bởi vì suy cho cùng, việc phá bỏ ngôi nhà cũ của bạn sẽ không khiến bạn trở thành vô gia cư mà thay vào đó, nó sẽ mang đến cho bạn cơ hội xây dựng một ngôi nhà lớn hơn và tốt hơn. Hãy tạm dừng và nhìn xung quanh bạn một lúc, quan sát mọi thứ đang diễn ra, đặc biệt là trên mạng xã hội và bạn có thể thấy rằng loài người chúng ta có thể đang hướng tới một đợt bùng phát chủ nghĩa hư vô khác. Hãy nghĩ mà xem, tôn giáo không còn có bất kỳ tiếng nói nào về những gì được chấp nhận về mặt đạo đức, con người đang phá hủy những niềm tin và tập tục văn hóa lâu đời. Thay vào đó đang vạch ra những lộ trình mới cho chính mình. Bất cứ điều gì, cho dù bạn nghĩ nó đáng khinh đến mức nào, giờ đây đều có một lượng người hâm mộ trung thành bảo vệ lý do tại sao họ có quyền làm bất cứ điều gì họ muốn, và trên thực tế, tại sao không? Đó là câu hỏi không ai có thể trả lời. Nhân loại sẽ tiếp tục dịch kim về phía trước một chút cho đến một ngày, không ai trong chúng ta có thể nói với người khác rằng họ sai, bởi vì tại sao họ lại sai? William Shakespeare từng viết, cuộc đời chỉ là một cái bóng biết đi, một diễn viên nghèo khệnh khạng và bực bội trên sân khấu rồi không còn được nghe thấy nữa, đó là một câu chuyện được kể bởi một kẻ ngốc, đầy âm thanh và giận dữ, nhưng chẳng có ý nghĩa gì cả. Nếu cuộc sống thực sự vô nghĩa và chúng ta không có mục đích tồn tại ở đây, phản ứng của chúng ta là cố gắng giải quyết tốt nhất tình huống xấu. Thay vì nhìn thấy ly đầy một nửa hoặc vơi một nửa, chúng ta chỉ cần vứt nó ra ngoài và uống trực tiếp từ vòi cho đến khi hài lòng. Bởi vì suy cho cùng, chỉ có cuộc sống thôi cũng đủ lý do để sống. Chúng ta có một cuộc đời để làm bất cứ điều gì chúng ta muốn, ít nhất là trong thực tế này. Điều quan trọng là luôn cập nhật mọi thứ, chúng ta muốn sống cuộc sống theo cách riêng của mình, vì vậy điều quan trọng là phải điều chỉnh quan điểm của mình cho